và chăm sóc thanh long theo Việt Ghép bao gồm các bước sau. 1. Kỹ thuật trồng mới. 2. Kỹ thuật chăm sóc. 3. Kỹ thuật thu hoạch, sơ chế và đóng gói. Việt Ghép là thực hành sản xuất nông nghiệp tốt ở Việt Nam. Tiêu chí để xác định một loại rau quả tươi sản xuất theo Việt Ghép bao gồm: 1. Tiêu chuẩn về kỹ thuật sản xuất. 2. An toàn thực phẩm, gồm các biện pháp đảm bảo không có hóa chất nhiễm khuẩn hoặc ô nhiễm vật lý khi thu hoạch. 3. Môi trường làm việc, mục đích nhằm ngăn chặn việc lạm dụng sức lao động của nông dân. 4. Truy nguyên nguồn gốc sản phẩm. Tiêu chuẩn này cho phép xác định được những vấn đề từ khâu sản xuất đến tiêu thụ sản phẩm. Thanh long Việt Ghép là thanh long được trồng tại các vùng quy hoạch của địa phương và các hộ dân, hợp tác xã sản xuất phải được Sở Nông nghiệp và các đơn vị chức năng cấp giấy chứng nhận đủ điều kiện canh tác Việt Ghép. Phần 1. Kỹ thuật trồng mới. Chọn giống thanh long. Ở Việt Nam, giống thanh long trồng phổ biến nhất hiện nay vẫn là thanh long ruột trắng với hai dòng Bình Thuận và Chợ Gạo. Ngoài ra, có giống thanh long ruột đỏ với tên Long Định 1. Hiện, Viện Cây ăn quả miền Nam cũng đã nghiên cứu thành công giống thanh long ruột tím hồng. Trung bình 40 tấn 1 hecta vào năm thứ 3 sau khi trồng và có khả năng ra hoa tự nhiên có tiêu chuẩn như sau. Tuổi cành trung bình từ 3 đến 4 tháng tuổi trở lên. Hom mập, có màu xanh đậm. Hom không khuyết tật, không bị sâu bệnh. Các mắt chùm gai phải tốt, nở đều, khả năng nảy chồi tốt. Sau khi chọn hom xong, xử lý hom với dung dịch NAA 0,2%, dâm hom trong môi trường gồm tro trấu, xơ dừa, đất với tỷ lệ 1:1:1. Đất trồng và trụ. Những vùng đất cao, việc chuẩn bị rất đơn giản, cắm cọc, đào lỗ, xuống trụ. Trên các vùng đất thấp, đất phèn vùng đồng bằng sông Cửu Long phải lên liếp trước cây trụ. Hiện nay là trồng bằng cây trụ xi măng, khắc phục được nhược điểm của các loại cây trụ khác. Trụ xi măng đúc vuông, mỗi cạnh khoảng 12 0,5 kg súp pelen và 0,2 đến 0,5 kg vôi. Thời vụ trồng. Tất cả các tháng trong năm đều có thể trồng được thanh long, tuy nhiên trồng tốt nhất vào khoảng từ tháng 10 đến tháng 11 dương lịch. Ở những vùng thiếu nước thì nên trồng vào đầu mùa mưa. Mật độ trồng. Mật độ dày, mỗi trụ sẽ cách nhau khoảng 2,5 m, tương đương với khoảng từ 150 đến 160 trụ trên 1.000 m². Trồng ở mật độ thấp, tức là mỗi trụ sẽ cách nhau khoảng 3 m và 1.000 m². Phần 2. Kỹ thuật chăm sóc vườn thanh long Việt Ghép. Quản lý vườn thanh long. Đất trồng không được chăn thả vật nuôi gây ô nhiễm nguồn đất, nước trong vùng sản xuất. Tỉa cành, tạo tán. Sau khi trồng từ 2 đến 3 tuần, thanh long sẽ cho ra nhiều nhánh, cần phải tỉa bỏ những nhánh ốm yếu, nhỏ và nhánh nảy ngang. Tốt nhất nên tỉa bỏ một số chồi, cành, chừa lại khoảng từ 3 đến 4 nhánh có bẹ to và khỏe. Khi cành dài vượt khỏi đỉnh trụ khoảng 30 đến 40 cm, tiến hành uốn cành nằm xuống đỉnh trụ, nên thực hiện vào lúc trưa nắng. Vì lúc này, cành sẽ dẻo và dễ uốn hơn. Tưới nước và tủ gốc. Các phương pháp tưới nước cho thanh long. Phương pháp 1. Tưới tại gốc. Tùy theo ẩm độ của đất và kết cấu của đất mà cường độ tưới thường từ 3 đến 7 ngày một lần. Phương pháp 2. Tưới nhỏ giọt. Tưới 2 lần trên ngày ở 2 thời điểm, sáng vào lúc 8 giờ và chiều vào lúc 4 giờ, ngoại trừ khi mưa không cần tưới. Theo công nghệ tưới nhỏ giọt, cây thanh long mới trồng 1 lít một ngày. Cây thanh long 12 tháng tuổi 5 lít một ngày. Cây thanh long 24 tháng tuổi 10 lít một ngày. Cây thanh long 26 tháng tuổi 10 lít một ngày. Tủ gốc. Việc tủ gốc giữ ẩm cũng có thể khắc phục được hiện tượng thiếu nước tưới cho vùng trồng thanh long, nhất là ở các vùng có mùa khô hạn kéo dài. Có thể dùng rơm, cỏ khô, bèo lục bình để tủ gốc và có thể tủ quanh gốc hay phủ trên toàn bộ mặt liếp. Cũng có thể kết hợp tiến hành tủ gốc cho thanh long ngay sau khi bón phân hữu cơ để tránh được sự phân hủy nhanh hàm lượng mùn trong phân hữu cơ dưới ánh nắng trực tiếp. Bón phân và làm cỏ. Bà con có thể sử dụng phân hữu cơ và phân vô cơ.
Nên chia lượng phân ra nhiều phần nhỏ để bón giúp cây hấp thụ tốt và giảm thất thoát. Trong năm đầu tiên, bón phân định kỳ vào khoảng 15 ngày một lần với lượng phân 200g NPK hoặc 16, 16, 8 hoặc 20, 20, 15 cộng với 200g ure. Khi cây đã leo trên giàn trụ nên bón thêm phân lân giúp bộ rễ phát triển tốt hơn. Ở giai đoạn kinh doanh, tức là từ năm thứ 3 trở đi, lúc này cây đã ra trái ổn định, cần chú trọng bổ sung kali để quả ngon, ngọt và chắc hơn. Cách lần thứ nhất 40 ngày và lần thứ 3 sau lần thứ 2 3 tháng. Bảo vệ thực vật. Kiến riện. Đặc điểm sinh học và cách gây hại của kiến riện như sau. Thành trùng màu nâu đen dài khoảng từ 2 đến 30 mm. Thành trùng gây hại bằng cách đục phá nụ, trái non và trái chín, làm ảnh hưởng đến giá trị thương phẩm. Loài này thường trú ẩn và sinh sản ở các cành cây khô và vỏ thân của các trụ cây. Phòng trừ bằng cách vệ sinh vườn, dọn sạch các cành cây khô trong vườn để tránh không cho kiến có nơi ẩn náu trong mùa nắng. Ở những vườn thường xuyên bị nhiễm, có thể sử dụng thuốc hóa học để phòng trị kiến, lưu ý đảm bảo thời gian cách ly thuốc. Dẹp sáp. Khả năng gây hại của dẹp sáp như sau. Cả ấu trùng và trưởng thành gây hại bằng cách xích hút nhựa thân và quả. Ở những bộ phận bị tấn công phủ đầy sáp trắng hoặc nấm bồ hóng do loài này bài tiết chất thải có chứa chất đường ngọt, lôi kéo nấm bồ hóng đến phát triển, làm giảm quang hợp của cây thường bắt đầu từ ngọn xuống. Phân lập từ vết bệnh ghi nhận được 2 bệnh đốm trắng, đốm nâu. Bệnh này do nấm gây ra. Bào tử nấm gây bệnh nảy mầm trên bề mặt tiếp xúc rồi xâm nhập vào trong mô gây hoại tử. Xử lý ra hoa. Biện pháp xử lý ra hoa nghịch vụ bằng cách chiếu đèn đem lại hiệu quả cao và hiện đang được áp dụng phổ biến. Do thanh long là cây ngày dài, cây chỉ ra hoa trong điều kiện ngày dài hơn đêm. Trên cơ sở này, có thể điều khiển cây thanh long ra hoa bằng cách chiếu sáng bằng ánh sáng đèn để cắt đêm dài. Loại bóng đèn, công suất và cách treo bóng đèn như sau. Dùng bóng đèn compact 20 đến 26W thay cho bóng đèn sợi đốt truyền thống để xử lý thanh long ra hoa trái vụ. Chỉ được sử dụng khoảng 50% sợi đốt và 50% compact. Bóng đèn được treo ở giữa hai trụ hoặc giữa 4 trụ làm thành hàng, cách mặt đất từ 0,7m đến 1,2m. Nên câu điện thắp sáng luân phiên cho các phía của cây để cây nhận được ánh sáng đồng đều. Thắp đèn từ 8 đến 12 tiếng một đêm và liên tục từ 15 đến 20 đêm tùy theo mùa và điều kiện thời tiết. Sau khi ngưng thắp đèn 3 đến 5 ngày, nụ hoa sẽ bắt đầu xuất hiện. Thu hoạch và sơ chế. Thanh long được đóng gói từng trái trong túi nhựa PE hoặc PP có đục lỗ tạo độ ẩm cao trong môi trường bảo quản, giữ cho trái ít bị mất nước và tươi lâu hơn. Để kéo dài thời gian bảo quản và giữ cho trái được tươi lâu thì phải để trái trong điều kiện nhiệt độ từ 6 đến 7 độ C, giữ ẩm không khí khoảng từ 90 đến 95%, tốc độ thông gió 20%, có thể bảo quản được. Ghi chép. Phải lưu trữ hồ sơ để chứng tỏ kiểm soát hiệu quả các yêu cầu của hệ thống chất lượng Việt Ghép và các yêu cầu của tiêu chuẩn Việt Ghép. Hồ sơ của hệ thống chất lượng Việt Ghép phải được lưu trữ tối thiểu là 2 năm. Tất cả hồ sơ có xác thực hợp pháp, lưu trữ trong điều kiện thích hợp,